Giờ chúng ta cùng đi vào xem là QB-code cho chúng ta được cái gì, các kỹ sư QS sẽ được cái gì khi ta dùng phần mềm QB-code này. Sau 2 phút thì phần mềm tính toán xong khối lượng của một cái dự án khoảng 18.000 m² như thế này. Chúng ta sẽ cùng xem cái kết quả mà QB-code đã tính ra như thế nào. Các bạn có thể view quantity, chọn tất cả. Đấy, như thế là đã tính toán xong đấy. Đây, các bạn có thể view quantity, phần column, đó, theo từng code này, code dưới hầm này, code tầng 1, code tầng 2, tầng 3 có những loại code như thế nào. Đấy, section width, section height có nghĩa là chiều rộng mặt cắt, chiều cao mặt cắt như thế này, và chiều cao của cái code là 3,9 m, number là số lượng là 9, tính ra volume là bằng này. Đó, khối lượng ván khuôn của nó là bằng này. Đó. Lần lượt phần wall là phần tường cũng thế. Đây, tường xây bằng gạch block là mấy cái kho thang ấy. Xây bằng gạch block tường 110. Khối xây là bằng này. Tường xây bằng brick, bằng gạch. Tường xây 220, tường xây 170, tường xây 110. Đó. Về phần đo cũng thế, tên tất cả các đo đối với tương ứng với cả từng tầng, chiều rộng của cửa, chiều cao của cửa, số lượng cửa và diện tích của cái khung, tức là cái chu vi ấy. Cái này là tổng chu vi của cái cửa ấy, cái cửa hình vuông như này thì nó là cái tổng chu vi. beam cũng thế, beam sẽ ra khá là chi tiết đây, các code đây, tất cả các tên beam ở đây ra hết. Section width, section height nghĩa là chiều rộng và chiều cao của cái rầm, cũng như chiều dài rầm. Net length tức là chiều dài thực của rầm, số lượng, thể tích, ván khuôn. Nó và ở đây còn có tách, ở đây còn có thể tách riêng ra là ván khuôn của cả đáy cả thành, hai chỉ ván khuôn đáy và ván khuôn thành. Như đây các bạn thấy đó là ván khuôn two side of beam, nghĩa là ván khuôn của hai bên thành. Các bạn có thể tùy chỉnh ở bất kỳ một cái bảng khối lượng nào nhé. Tùy chỉnh ở đây, tùy chỉnh sự hiển thị này. Đây, như ở đây là tôi đang để ván khuôn đây, ván khuôn của top, hay chính là cái ván khuôn của cái mặt đấy, tức là của cái mặt đáy của rầm đấy. Còn đây là ván khuôn two side, tức là ván khuôn hai bên, còn đây là ván khuôn tổng. Đó. Cái này tôi không thiết lập cái rule, tôi không thiết lập cái quy tắc tính toán cái phần này, mà tôi để cái phần này cả vào trong cái ván khuôn của sàn, tức là ván khuôn đáy của rầm. Tôi tính cả vào sàn, cho nên ở đây nó là không có. Phần sàn cũng thế, đây sàn thì đối với từng loại sàn có độ dày bao nhiêu thì diện tích bao nhiêu, soffit tức là cái diện tích là ván khuôn đáy nó là bao nhiêu, thể tích bê tông nó là bao nhiêu. Đó, rất là đầy đủ, kể cả là phần floor finish. Đó, đây là chiều dày chát tường á. Đó, đây là sàn, xin lỗi các bạn, đây là sàn, đây là chiều dày của cái viên gạch lát sàn á. Đó, đây là diện tích này. Đấy, chống thấm cũng thế. Đó, chống thấm cũng ra hết luôn, chiều cao chống thấm của thành tường ấy. Đây là chống thấm cho flat surface, có nghĩa là chống thấm cho cái bề mặt phẳng. Còn đây là chống thấm cho vehicle surface, tức là chống thấm cho cái bề mặt đứng, tức là cái thành ở chân tường á. Đầy đủ hết, tính ra bao nhiêu mét vuông. Phần pie cap tức là phần đáy cọc và phần móng, đây các bạn thấy rất đầy đủ. Phần đáy cọc đây, từng cái cọc luôn, rộng bao nhiêu, dài bao nhiêu, cao bao nhiêu, số lượng bao nhiêu, thể tích bao nhiêu. Đó. Còn phân ra cả là ground beam, tức là rầm ở dưới móng ấy, hay là miền Nam gọi là đà kiềng ấy, miền Bắc gọi là rầm móng hay giằng móng ấy. Đó là sẽ không tính ván khuôn của đáy, chỉ tính ván khuôn thành, đúng không? Riêng phần rầm móng mà không tính ván khuôn đáy thì ván khuôn đáy đây nó sẽ loại trừ ra và chỉ tính ván khuôn thành đây. Chiều cao, chiều rộng, chiều cao đều được ghi ở đây cùng thể tích. Đó, tất cả những cái khác nữa, tất cả các cái thông số ở đây đều có thể có bảng khối lượng tính toán rất là chi tiết. Ngoài ra các bạn có thể xem khối lượng dưới cái dạng là view expression, có nghĩa là cái view expression là gì, là cái tính toán là cái xem khối lượng tính toán chi tiết cho từng cấu kiện. Đó, đây ví dụ tôi xem một cái cột đi, đây xem cái cột này, kích chuột phải ấn view expression nó sẽ ra. Đó, các bạn sẽ thấy nó khối lượng ở đây, thể tích của nó là thế này này, pi nhân 0,35 này. Đó, công thức rất là đầy đủ. Tôi có thể hiện kích vào đây là để hiện ra, để nó sẽ tính viết rõ cả công thức và chi tiết của cái công thức, tức là tất cả cái description của cái công thức ấy. Đó, hoặc có thể không hiển thị thì sẽ ra là pi nhân 0,35 nhân 2,25. Đó, trừ đi 0,447. Chính là deduct của wall, tức là trừ đi cái phần thể tích giao với cái tường này. Các bạn tưởng tượng xem chỗ này mà theo phương pháp truyền thống thì tính diện tích giao với cái tường này kiểu gì, công thức nào, diện tích ván khuôn đây. Một cái hay của thằng QB-code này là nó rất trực quan trong cái việc xem khối lượng. Các bạn kích vào vật thể này, kích cái cột này, các bạn xem, kích vào 3D deduction, tức là phần khấu trừ giao cắt mà 3D. Đây bạn có thể thấy nó khấu trừ giao cắt rất chi tiết. Đó, đầu tiên là original quantity, tức là cái khối lượng nguyên bản của nó.
Đó, sau đó là bạn deduct cái tường thứ nhất thì nó sẽ ra là bạn trừ đi phần này. Đó, bạn deduct tiếp tường thứ hai là nó trừ đi tiếp phần này, trừ đi cái phần màu trắng trắng này, là khối lượng còn lại là chỉ còn có mỗi cái màu xanh này thôi. Đó, tương tự như vậy là đối với ván khuôn, khối lượng nguyên gốc của nó là như này, nó là một cái đường bao của cái hình tròn như thế này, của cái cột trụ như này. Đó, và bạn deduct tường thứ nhất nó sẽ trừ đi cái phần màu trắng này. Bạn deduct tiếp theo là nó bên màu trắng này nó mất đi nhá, là tiếp tục nó trừ tiếp cái phần màu trắng bên này. Đấy, xong các bạn trừ tiếp, nó giao với sàn bên trên nữa, trừ tiếp đi. Đấy, ở đây là tôi đang đặt cái quy tắc tính toán, đó là cái phần ván khuôn giao với cả cái sàn này thì sẽ trừ đi phần sàn, trừ đi cái phần giao với sàn, tức là ván khuôn của cột sẽ bị trừ đi trong cái phần mà nó giao với sàn đó. Nên cuối cùng các bạn nhìn thấy không, ván khuôn nó chỉ còn lại có hai cái miếng này thôi, một cái miếng này và một cái miếng này. Đó, rất chi tiết. Tương tự nếu tôi mà muốn tính tường đây cũng thế, tôi xem nó khấu trừ 3D như thế nào. Đây, công thức nó rất chi tiết và đầy đủ ở đây, khối lượng này, đấy, diện tích ván khuôn đây, trừ đi cái gì nó ghi rất đầy đủ ở đây. Tôi muốn xem cái khấu trừ giao cắt của nó thì các bạn có thể thấy ở đây nó giao cắt với những cái gì. Đó, nó giao cắt với cả một cái tường khác. Đó, nó sẽ tự động tính toán cho mình. Ván khuôn cũng thế, ván khuôn gốc này. Đó, ván khuôn gốc này chỉ có hai cái mặt này thôi, hai miếng hai bên. Đó, thấy chưa? Bắt đầu nó sẽ khấu trừ dần dần này. Đây, nó khấu trừ rất nhiều thứ các bạn thấy. Khấu trừ giao cột đầu tiên là đây. Đó, mắt. Đó, tiếp theo là khấu trừ giao cái tường còn lại. Đó, và tiếp theo là nó trừ đi phần khấu trừ giao trừ với cả phần sàn bên trên nó. Đây các bạn thấy những cái phần giao nó sẽ trừ đi hết. Tính toán rất chi tiết, nó dùng tích phân mà, cho nên tất cả đường cong nó xử lý được hết. Đó, tổng quan về cái phần mềm Cubicode thì nó sẽ là như thế, cái kết quả mà nó cho các kỹ sư QS ấy sẽ là như thế. À quên, đây, sau đó các bạn có thể cái bảng này này, cái bảng khối lượng này này, cái bảng khối lượng mà tôi xuất ra lúc nãy ấy, tôi có thể xuất toàn bộ tất cả những cái này với Excel. Đó, lựa chọn thích xuất cái gì xuất ra thì xuất. Đó, thích xuất cái gì ra thì xuất. Đây, tôi sẽ xuất tạm thời nó ra ngoài desktop đây. Đó, rất nhanh chóng. Đó, thì các bạn sẽ có một cái bảng Excel. Đó, như thế vậy, từng tab một. Đây, nó chỉ là khối lượng trong kia xuất ra Excel thôi. Đó, từng tab một như vậy. Thì tổng quan về Cubicode thì là như thế. Để mà đi sâu hơn vào nó thì mời các bạn xem tiếp cái clip số 2.